Chúc mừng năm mới. Vào những ngày cận Tết ở Sài Gòn thì chợ Bến Thành lúc nào cũng đông vui mọi người ạ. Đi một vòng là thấy rất là nhiều người mặc áo dài đứng chụp hình Tết khắp nơi. Mọi người đi chơi, đi dạo, tranh thủ lưu lại những tấm hình của ngày xuân, tạo nên một cái cảm giác là Tết đang đến thật gần rồi. Tiệm bánh kẹo Hòa Lợi thì đã có từ rất lâu đời rồi, nên là mỗi dịp Tết lúc nào cũng rất là đông khách. Bên trong thì có đầy đủ các loại bánh mứt truyền thống. Nhiều người ghé đây không chỉ để mua bánh kẹo mà còn vì một cái cảm giác rất là Tết. Kiểu là những cái tiệm lâu năm như vậy luôn gợi lại cái không khí Tết xưa ở Sài Gòn vậy đó. Tụi mình thì hay mua mứt dừa và mứt mãng cầu ở đây, phải nói là rất là ngon. Trong chợ Bến Thành thì có một cái tiệm bán củ kiệu Huế và dưa món mà gia đình mình hay mua mỗi dịp Tết. Kiệu thì giòn, dưa món đậm vị. Giá thì có thể hơi cao một chút nhưng vì ngon nên gia đình mình cũng mua ở đây nhiều năm rồi. Mắm đem pha sẵn mình có kìa, lấy về ăn. Chợ Bến Thành thì lúc nào cũng rất là đông người, có khách du lịch nè, rồi cả người Sài Gòn đi mua sắm Tết nữa, ai cũng tấp nập qua lại. Các gian hàng thì bày đủ loại thực phẩm trông rất là hấp dẫn luôn. Dạo chợ xong thì chị em mình ghé tiệm yêu thích để mua cua luộc sẵn về làm chả giò Tết. Tiệm bán cua luộc sẵn với nhiều loại siêu chất lượng nên rất tiện cho việc chuẩn bị đồ ăn ngày Tết. Sau khi đi mua sắm đồ Tết ở chợ Bến Thành thì tụi mình ghé qua quán bánh bèo kiểu Huế ở Bùi Thị Xuân. Chén nhỏ nhỏ có tôm khô, mỡ hành và da heo chiên giòn. Cá nhân tụi mình thấy thì bánh bèo ăn ổn nhất, các món còn lại thì chưa được đặc sắc lắm.
Hôm nay là ngày 23 tháng Chạp nên ai cũng sẽ đi chợ để mua đồ cúng ông Táo. Và tụi mình đã ghé đến chợ Tân Mỹ, là một trong những khu chợ rất là nhộn nhịp. Các sạp bày đầy đủ các loại đồ cúng, trái cây hoa tươi nhìn rất là bắt mắt. Cái này của cô đúng không? Đi một vòng là thấy không khí Tết rất là rõ luôn đó các bạn. Ai cũng tất bật chuẩn bị cho lễ cúng ông Táo để tiễn Táo Quân về trời. Đăng ký đi, chụp giá em. Đúng. Đi nó đi ngon. Đóng hoài luôn. Mâm cúng ông Táo của gia đình mình thì cũng có trái cây, hoa, nhang đèn và mâm cơm vài món được chuẩn bị đơn giản nhưng đầy đủ. Và đây cũng là một trong những nghi lễ quen thuộc mỗi dịp 23 Tết.
Cuối cùng là một bé gái đang quay phim nha. Cô bé hả? Một cái đẹp như vậy nha. Một cá bám vào là 21 cá. Cá vào. Không có cho em dừng ngoài á.
Năm nào thì tụi mình cũng ghé chợ Sống Vôi ở quận 5 để mua trái cây Tết. Và ngôi chợ này có lịch sử khá là lâu đời. Trước đây thì gắn với nghề nuôi vôi và sau này trở thành nơi buôn bán trái cây và nông sản từ miền Tây. Những ngày cận Tết thì chợ rất là đông luôn mọi người ơi, vì ai ai cũng đến đây để mua trái cây chuẩn bị cho mâm ngũ quả. Tuy là cận Tết nhưng mà giá bán trái cây tại chợ cũng không khác ngày thường là bao nhiêu. Và trái cây ở đây thì rất là chất lượng, tươi và ngon, và rất là nhiều hàng để chị em mình có thể thoải mái lựa chọn. Chợ hoa Hồ Thị Kỷ là một trong những chợ hoa đầu mối khá là lâu đời ở Sài Gòn, và nơi đây thì chuyên cung cấp hoa cho nhiều khu vực trong thành phố. Mỗi dịp cận Tết thì nơi đây trở nên rất là rực rỡ và nhộn nhịp, bởi vì mọi người đều đến đây để mua hoa về trang trí nhà cửa. Đó, cho nó thiệt.
Cơm trắng Đó, bây giờ nó xuống rồi. Vậy mà hôm nay cũng đã là 28 Tết rồi đó. Tụi mình cũng tranh thủ ghé qua con đường bán hoa ở quận 7 để xem có mua thêm được gì nữa hay không. Và ở đây thì họ cũng bán đủ loại hoa như là hoa giấy nè, hoa mai, tắc và nhiều loại hoa kiểng khác. Nhưng năm nay thì tụi mình có cảm giác là không đông như mọi năm. Người bán cũng ít hơn và người mua thì cũng khá là thưa. Không khí thì vẫn có màu sắc Tết đó, nhưng mà có phần trầm hơn so với những năm trước. Vào chiều 28 Tết thì tụi mình sẽ ở nhà để chuẩn bị đồ ăn, kho một nồi thịt kho hột vịt truyền thống mà nhà nào cũng sẽ làm cho mỗi dịp Tết.
Vài năm gần đây thì gia đình mình hay làm chả giò để dùng dần ở trong Tết. Nguyên liệu làm thì siêu chất lượng với thịt heo, cua, tôm tươi, tôm khô, gạch cua vàng, trứng vịt, rau củ, vân nhiều lắm. Nói là chả giò nhưng chắc cũng có thể gọi là nem cua bể đó nha cả nhà. Và năm nào thì chị em mình cũng ngồi cuốn cùng nhau như vậy nè. Chả giò thì thường tụi mình sẽ chiên sơ, sau đó sẽ để nguội rồi bỏ ngăn đông dùng dần cho các ngày sau. Và bây giờ thì tụi mình sẽ xếp trái cây đã mua ở chợ sống vừa hôm trước ra để chuẩn bị dâng lên bàn thờ. Ngày 29 Tết là lúc gia đình mình chuẩn bị mâm cúng để rước ông bà về ăn Tết, và mâm cơm được bày tươm tất với trái cây và những món ăn truyền thống. Đây cũng là một trong những phong tục quen thuộc của nhiều gia đình để mời ông bà tổ tiên về sum họp trong những ngày đầu năm. Cúng giao thừa cũng là một nghi thức quan trọng trong Tết của người Việt. Đó là lúc gia đình cùng thắp nhang, tạ ơn năm cũ và cầu mong một năm mới bình an, thuận lợi. Và khoảnh khắc này cũng đánh dấu thời điểm năm mới chính thức bắt đầu. Một năm cũ khép lại và năm mới Bính Ngọ chính thức bắt đầu. Năm nay mình thấy có rất nhiều nhà bắt đầu đốt pháo hoa, tiếng pháo và ánh sáng vượt lên khắp nơi, tạo nên một không khí rất là rộn ràng và cảm giác như cả thành phố đang cùng nhau chào đón năm mới.
Một, hai. Không biết những ngày Tết thì mọi người sẽ thích làm gì? Riêng với chị em mình thì đơn giản là chọn vài bộ đồ thật đẹp, đi du xuân quanh Sài Gòn và chụp hình cùng nhau để lưu lại những kỷ niệm đầu năm.
Gia đình mình đã chọn ăn ở ngoài vào mùng 2 để có thể tận hưởng được một chút không khí Tết rất là nhộn nhịp này. Và hôm nay thì tụi mình sẽ chọn ăn món Nhật. Như tìm hiểu thì tụi mình thấy rằng trong văn hóa Nhật, những món ăn này thường được dùng trong dịp năm mới vì tượng trưng cho sự tươi mới, may mắn và khởi đầu tốt đẹp. Nên ăn món ăn này cũng giống như là một lời chúc cho một năm mới đầy thuận lợi. Go.
Xin chào mọi người, bây giờ thì hai chị em mình đang đi đường hoa Nguyễn Huệ. Phải nói là rất lâu rồi mới đi đường hoa luôn. Mọi người đang chụp hình quá trời luôn. Rất là đông luôn á mọi người. Bao nhiêu lâu mà mình không có đi đường hoa ta? Nhiều năm, rất nhiều năm. Mà đó là cũng là một trong những cái phong tục ngày Tết, cảm thấy nó vui vẻ và nó tươi mới đúng không? Thì Tết thì cái đường hoa này trang trí mỗi năm một cái thiết kế riêng rất là đẹp và thu hút được rất là nhiều Người dân đến để chụp hình, mọi người đến có những cái gọi là những cái kỷ niệm ngày Tết cùng với gia đình. Nếu như mình bây giờ thì mình sẽ không thấy kiểu nó đặc biệt ha, nhưng mà nhiều năm sau coi lại thì thấy nó rất là quý luôn. Chính xác là vậy luôn.
Quán miến xào cua này thì đã có tuổi đời hơn 30 năm và thu hút rất là nhiều khách hàng. Ngoài khách Việt Nam thì còn có rất là nhiều du khách nước ngoài đến đây nữa. Cua lột thì lớp vỏ bột áo mỏng vừa phải, có độ giòn. Miếng xào ở đây thì không bị mềm và rất là thấm vị. Quan trọng là thịt cua tươi và có cả gạch cua luôn. Cơm chiên thì ráo và thịt cua thơm không bị tanh. Tuy nhiên không gian quán thì hơi nhỏ và ngột và vệ sinh cũng chưa được sạch sẽ lắm. Mọi người có thể hỏi nhân viên để ngồi ở căn khác gần đó, có chỗ ngồi thoáng hơn nha. Con lấy hẳn được.